đừng đợi nữa. Đừng đợi đến lúc cô đơn mới nhớ đến bạn bè. Đừng đợi đến lúc thất bại rồi mới nhớ tới lời khuyên của người khác. Đừng đợi đến lúc bị bệnh rồi mới bắt đầu quyết tâm nhất định phải chú ý hơn tới sức khỏe. Đừng đợi đến lúc xa nhau rồi mới bắt đầu trân trọng tình cảm dành cho nhau. Đừng đợi đến lúc có người khen ngợi rồi mới tin vào bản thân mình. Đừng đợi đến lúc người khác chỉ tận mặt, tận tay rồi mới biết mình sai. Đừng đợi đến khi giàu rồi mới giúp đỡ người khác. Đừng đợi đến lúc gần đất xa trời rồi mới muốn yêu cuộc sống. Đời người giống như một dòng sông, không có điểm kết thúc. Cuộc sống cũng không vì bạn gần đất xa trời rồi mà thay đổi.